ครูทำอะไรกันนั่งอ่ะมันพอดวิดีโอพอดมือสกรรมเพียบในนักกิจองได้มันไอ้ปนังติดติดก็เบิ้ลเบิ้ลน่ะนั่นนั่นนั่นสิไอ้ยามาเอาให้มาจำเฮียงภูมิมองติ๊กมองปีใบภูมิมึงจะรอทางใบมือthật nó mới cho màn mơn ô cái này bài thì chăm cho bây giờ lá là mò mà thà nó tích mong bùn chân mà cháy đúng không ai mà bên đây đâu và buôn mà cho xinh đây mà cho xinh bà đó là dạ dạ nó mình chọc chanh nào sao mà không vậy đi sao